Mới đây, Hà Thanh Xuân khoe loạt ảnh cơ ngơi của gia đình mình ở tiểu bang California, Hoa Kỳ. Loạt ảnh ghi lại vườn tược ngập tràn hoa trái khiến người xem thích thú. Không gian 600 m² gây choáng ngợp với nhiều loại hoa, cây ăn trái đa dạng. Vườn nhà Hà Thanh Xuân có nhiều loại cây, hoa đa dạng, không gian xanh mát và thoáng đãng. Khu vườn được trồng nhiều loại trái cây nhiệt đới như cam, bơ, lê, nhiều cây tới mùa trĩu quả. Bà xã Vua Cá Koi thường cùng chồng tự tay chăm sóc khu vườn. Hà Thanh Xuân sinh năm 1988 là giọng ca khá nổi tiếng tại thị trường hải ngoại. Cô từng đoạt giải tư cuộc thi tiếng hát truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh 2005. Cô kết hôn với Vua Cá Koi Thắng Ngô vào tháng 5 năm 2022. Đại gia Cá Koi từng tiết lộ việc bà xã thích tuổi con giống cha. Đến với người đàn ông một lần đò và có con riêng, cuộc hôn nhân của Hà Thanh Xuân từng vấp phải nhiều ý kiến và trái chiều trên mạng xã hội. Song cặp đôi vẫn bên nhau, tận hưởng cuộc sống hôn nhân. Trước ồn ào đời tư, Thắng Ngô khẳng định Hà Thanh Xuân không có lỗi, hoàn toàn không phải là người thứ ba như nhiều người nghi ngờ. Bản thân anh chưa bao giờ vô trách nhiệm với vợ cũ và con.